Trong lúc chính quyền các cấp đang nỗ lực dẹp loạn karaoke, loa thùng ồn ào, thì ở tuyến đường Phạm Văn Đồng, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh như một thế giới khác. Theo ghi nhận, từ khoảng 20 giờ, hàng loạt các quán bia trên đường Phạm Văn Đồng đã đồng loạt lên nhạc, với cùng loại âm thanh từ vừa phải đến chát chúa. Chỉ một đoạn đường Phạm Văn Đồng, khoảng hơn 4,5 km từ vòng xoay Nguyễn Thái Sơn đến cầu Bình Lợi, có không dưới 20 quán bia lớn nhỏ hoạt động. Các quán này tập trung đông tại khu vực phường 1, quận Gò Vấp, phường 11, phường 13, quận Bình Thạnh. Riêng phường 1, quận Gò Vấp là nơi tập trung dài đặc nhất, với ít nhất 10 quán hoạt động. Tại quán Chicago Beer, đêm qua ghi nhận, có trên 20 khách được bố trí ngồi ken đặt trên vỉa hè. Các vị khách sành điệu, tay cầm bia, đầu lắc lư theo tiếng nhạc chát chúa.